elongated shapes that explain the planet's travels. That turned out to be a better explanation because it was simpler. So it's Ptolemy and who is the other guy? Ptolemy and Johannes Kepler. Kepler, right? Yes. Giả sử là ông thầy đưa ra ví dụ cũng tương đối giải thích tương đối dài, nhưng mà tóm lại là cái mô hình về vũ trụ chẳng hạn thì Ptolemy cũng đã từng đưa ra một mô hình, nhưng mà mô hình đó nó vô cùng phức tạp, nói về các cái hình dạng của các cái trong đó thì cái hình dạng của các cái hành tinh theo hình elip với khác, nói chung là một cái mô hình rất là phức tạp, và cuối cùng cái mô hình đó đã thất bại. Trong đó thì một người khác là Kepler đã đưa ra một cái mô hình đơn giản hơn và về sau này được xác nhận. So the simple explanation is to be preferred is the point of that. Cho nên là cái ý ở đây đó là cái lời giải thích mà đơn giản, đơn sơ thì lại là được ưa thích hơn, là có vẻ đúng hơn. A very practical test of the quality of a truth claim is how livable it is. That is, if people are able to live it without constantly contradicting their own statements and beliefs. Cái tiếp theo đó là cái thử nghiệm về, trong này dịch là khả năng sống còn, tức là cái lời giải thích đó có thực sự thể hiện ra được qua trong cuộc sống hay không. So you may be able to come up with a belief that passes a theoretical test, but you can show that it's false because the advocate of the system constantly contradicts his system with the way he lives his own life. Tại vì đôi khi có thể có những cái thuyết mà về mặt lý thuyết thì được, nhưng mà khi mà thể hiện ra trong cuộc sống thì lại thất bại. Không, trong thực tế cuộc sống không thể sống theo đó. And a final test is a test of fruitfulness. It asks what are the consequences of having this belief or this way of understanding reality. Và cái thử nghiệm nữa đó là thử nghiệm về tính kết quả. Là nó thực tế thì nó sẽ sinh ra những cái kết quả như thế nào, hậu quả gì, một người mà giữ cái quan điểm như vậy thì sẽ dẫn đến những cái hậu quả gì. For instance, it's preferable to hold that the universe is an orderly place instead of saying it's a chaotic place, because it's more fruitful to study the universe as a orderly place because it makes science possible. It's fruitful in that way. Lấy ví dụ như cái niềm tin về việc là cái vũ trụ này là nó có trật tự thì nó hiệu quả, nó kết quả hơn là cái niềm tin rằng vũ trụ này là một sự lộn xộn. Tại vì chỉ có khi chúng ta tin rằng vũ trụ này là có sự trật tự thì mới dẫn đến việc thì khoa học mới là khả thi. Perhaps the most famous Christian apologist that has held to this belief is C.S. Lewis. Và có lẽ một cái một cái người cơ đốc mà đóng vai trò rất là lớn trong cái vấn đề này đó chính là C.S. Lewis. Yes, and in many of his own apologetic works take this approach and make it a fruitful one. Và rất nhiều cái tác phẩm biện giáo của ông có cái cách tiếp cận như thế này và nó rất kết quả. Now, I want to spend just a brief time on one more apologetic method tonight as well. Tôi cũng muốn dành một chút thời gian nữa trong buổi sáng ngày hôm nay để nói về một cái biện pháp biện giáo nữa. This other apologetic approach is called the presuppositional method. Những cái phương pháp biện giáo trước đây đều là những phương pháp biện giáo có giả định trước. So what this method presupposes is our need to accept the Bible in order for our thinking to be right. Lấy ví dụ như là chúng ta phải giả định Kinh Thánh, niềm tin của chúng ta vào Kinh Thánh để chúng ta có cái sự suy nghĩ đúng. So it wants to start by saying that our most fundamental conviction about everything else we experience in life must be
that Jesus spoke the truth about everything. Và hoặc là chẳng hạn như một cái tiền đề rằng là Chúa Giêsu là đấng đã nói điều chân thật về tất cả mọi thứ, và sau đó thì chúng ta mới dựa trên những điều gì mà Chúa Giêsu đã nói để xem xét điều này. Tức là chúng ta đã có một cái tiền đề trước đó mà chúng ta nghiễm nhiên chấp nhận. The problem with an argument like that is that it risks running into the problem of circularity, logical circularity. Một vấn đề của cái cách suy luận như vậy là chúng ta có thể rơi vào tình trạng là suy luận luẩn quẩn, suy luận vòng theo vòng tròn. You'll remember from our discussions of the classical and evidential apologetic methods that they spend a lot of time trying to prove the reliability of Scripture. Các bạn để ý thấy là trong biện giáo, kể cả là cổ điển và lẫn biện giáo, đặc biệt là biện giáo thực chứng, chúng ta thấy rằng các nhà biện giáo theo những trường phái đó dành rất nhiều thời gian để chứng minh tính đáng tin cậy của Kinh Thánh. The problem with this approach, however, is that the point we're trying to establish is whether or not Scripture is reliable as apologists. I'm sorry. So, the problem with saying that we need to start with the presumption that the Bible is true in everything it says is that is the point we're trying to prove. That's the essence of a circular argument. Okay. Vấn đề ở chỗ là để chứng minh điều đó thì đôi khi chúng ta lại phải tin rằng, phải có cái tiền đề rằng là mọi thứ ở trong Kinh Thánh nói đều đúng cả, đúng không ạ? Và như vậy thì là lý luận luẩn quẩn, tức là lý luận theo hình vòng tròn. I think it would help for me to explain what circular reasoning is. Tôi nghĩ rằng là có lẽ cũng giải thích một chút về việc lý luận luẩn quẩn là gì. Circular reasoning is a logical fallacy, and what it says is it assumes what we're trying to prove. Và lý luận luẩn quẩn ở đây thực chất chính là ngụy biện về logic, tức là chúng ta lại nghiễm nhiên công nhận cái mà chúng ta đang cố gắng chứng minh. So it basically tries to use the question as proof for the question. Nó cố gắng sử dụng câu hỏi như là cái để chứng minh cho câu hỏi. So what happens is your conclusion is essentially the same as one of your premises for the argument you're trying to make. So we're trying to prove that Scripture is reliable, but it's saying we're going to argue for the truth of Scripture by saying Scripture is true. Lấy ví dụ này, tức là chúng ta chứng minh là Kinh Thánh đáng tin cậy, nhưng sau đó chúng ta lại dựa vào những cái bằng chứng ở trong những cái câu chuyện, những cái bằng chứng, những cái lịch sử trong Kinh Thánh. Như vậy là chúng ta lại cũng vẫn đang tin rằng là Kinh Thánh đáng tin cậy. Và như vậy thì là chúng ta thực ra là đã có một cái niềm tin trước đó rồi, thế nên bây giờ lại đi chứng minh cái niềm tin đó. One of the major differences between this approach and the approach that we discussed in the other three methods is that it doesn't believe that there is enough in common between our thinking and our ability to reason and the unbeliever's ability to reason for them to be able to understand Christianity. Một cái điểm khác của biện giáo tiền giả định so với lại ba cái cách tiếp cận khác, đó là nó cho rằng không có điều gì khác biệt giữa cái cách tư duy của chúng ta, tức là những người đã tin rồi, với lại cách tư duy, cách suy nghĩ của những người chưa tin. The other methods would agree that sin has distorted our ability to understand the things of God, but it would say there's still enough common ground for us to be able to argue, to relate, to witness to unbelievers. Ba cái biện pháp kia thì đều cho rằng là tội lỗi đã bóp méo, đã làm méo mó kể cả cái khả năng tư duy, khả năng suy nghĩ của chúng ta, nhưng mà vẫn cái khả năng đó cũng vẫn không bị ảnh hưởng đến mức là chúng ta không còn có thể lý luận hay là về thuyết phục về mặt lý trí đối với những người chưa tin. To me, this method struggles
more than the other methods as a way of reaching people who don't already believe in the truth of the Bible. Đối với tôi thì cái biện pháp này, biện pháp thứ tư này là cái biện pháp sẽ gặp nhiều khó khăn hơn để vươn tới, để chạm tới những con người mà chưa tin vào những lẽ thật của Kinh Thánh. So the challenge here is unbelievers are likely to reject the premise that we're trying to start upon. There are many unbelievers who refuse to accept the validity of the scriptures. Cái thách thức ở đây đó là rất là nhiều những cái người chưa tin họ sẽ không chấp nhận những cái mà chúng ta gọi là giả định ở đây, chúng ta đã tin theo. Lấy ví dụ như rất nhiều người không tin, họ sẽ không tin vào cái tính đáng tin cậy của Kinh Thánh. It's interesting because in our other texts that we've spent some time in, Greg Boyd has argued that he believes in Jesus more than he believes in the Bible. So he's not going to spend a lot of time defending the Bible. He's going to defend Jesus first and foremost. So this method starts out though by saying you have to believe the Bible, and then we can talk to you about Jesus. Chẳng hạn như là trong ngày hôm qua chúng ta xem cái tác giả từ Greg Boyd, ông ấy mặc dù là dành rất nhiều thời gian để nói về tính đáng tin của Kinh Thánh, ông này nói rằng là ông tin vào Chúa Giêsu hơn là, tức là cái cốt lõi, cái trọng tâm này là Chúa Giêsu, và vì tin vào Chúa Giêsu cho nên tin vào Kinh Thánh, chứ không phải là ngược lại. Thế còn ở trong cái trường hợp cái biện giáo gọi là tiền giả định đây đó, thì lại nói rằng là không, trước hết thì phải là chứng minh về cái tính đáng tin của Kinh Thánh trước đã, thì sau đó thì mới có thể nói về Chúa Giêsu. Very good. Okay, we've discussed cumulative case apologetics, which I think is a very strong way of approaching apologetics because it is open to arguing for the probability rather than the certainty of God. Yeah. Chúng ta đã nói về biện giáo trường hợp tích lũy, và tôi nghĩ rằng đây cũng là một cái cách tiếp cận rất mạnh, tại vì chúng ta tranh luận để nói về cái xác suất với cả cái khả năng có Chúa như là một cái phương án giải thích tốt nhất, chứ không phải là nói chứ không tranh luận về việc là về sự chắc chắn của tồn tại, chắc chắn của việc là có Chúa. And of course, we discussed briefly here the presuppositional argument, which insists that unbelievers begin by deciding to believe in Scripture before we can talk to them or reason with them, get on the same page with them, because their minds have been impacted too heavily by sin. Vâng, còn cái biện giáo tiền giả định ở đây ấy, thì trong đó nhấn mạnh rằng là cái vấn đề là phải làm sao để cho những cái người chưa tin họ có cái, ví dụ như có niềm tin về Kinh Thánh trước khi có thể trước khi có thể trò chuyện tiếp cùng với họ. Yeah. Very good. All right. Well, that's all I wanted to do in the 5 views of apologetics for tonight. We'll have one more to briefly discuss, and we have several more we can discuss tomorrow in a very brief format. But the major cases, though, and I think probably the most effective cases that are most likely to be encountered are going to be the classical, the evidential, and the cumulative case models for arguing for Christian theism. Và có một đó là tất cả những cái phần ở trong cái cuốn sách giáo khoa về 5 cái cách tiếp cận trong biện giáo mà tôi muốn nói tới buổi tối ngày hôm nay. Cũng còn có một vài điều nữa thì ngày mai tôi sẽ nói, nhưng mà có thể nói rằng 3 cái trường hợp, 3 cái cách tiếp cận hữu hiệu nhất, đó chính là biện giáo cổ điển, biện giáo thực chứng và biện giáo trường hợp tích lũy, thì chúng ta đã nói từ hôm đầu đến hôm nay. Very good. All right. Well, that's we've reached the top of the hour and a little bit beyond. So, about what time would you want to rejoin to start a new section? After 15 minutes. 15 minutes. Okay. So we'll say 9:20. Okay. Chúng ta sẽ quay lại vào lúc 9:20. Chúng ta nghỉ giải lao 15 phút ạ. Very good. See you then. Pháp ơi, tuần tới học tiếng Hy Lạp hả Pháp ơi?
Ready. Dạ, xin Okay. chúng ta quay trở lại. Now, one of the things that he reports right off the bat is that in the main, he says the Chinese people are Buddhists, and I'm curious as to whether or not that's true in Vietnam as well. Bây giờ thì thầy sẽ đi tiếp cái cuốn sách Hành trình tâm linh từ người ngoại đạo trở thành cơ đốc nhân của Lâm Ngữ Đường, sang cái chương nói về Phật giáo. Just a minute, I mute. Now he says that Taoism fell into some negative tendencies because of its attempt to compete with the growth of Buddhism. Và ông trong cái chương nói về Phật giáo, và điều đầu tiên ông nói đến đó là dường như là người Trung Quốc hiện tại thì tất cả đều bị ảnh hưởng của Phật giáo, và ông nói đến việc là lão giáo sau đó đã bị sự cạnh tranh của Phật giáo, nếu mà trong xét về cái quá trình phát triển trong lịch sử đó. Yeah. So he said the competition with Buddhism led the Taoist cult try to outdo it by providing numerous gods and spirits and demons, and even included some Hindu deities, so it became somewhat polytheistic. I'm sorry, a student, the mic is on and but, yeah, can you repeat it, please? Yes. Đến giờ cứ cái micro đừng có vặn lên để ồn ào quá. Biết Hoàng là ai ạ? So, in order to compete with the growth of Buddhism, Taoism added numerous gods and spirits and demons, and included some Hindu deities that well, and became in some ways what were regarded as superstitious cults. Chúng ta biết rằng là trong cái quá trình phát triển thì lão giáo về sau này lại du nhập thêm nhiều những yếu tố thần bí, ma quỷ, thần linh, thậm chí một số những vị thần của Ấn Độ giáo, và nó trở thành giống như là một cái giáo phái vậy. So while Buddhism had a very distinct philosophy, a metaphysical outlook, and practice that commanded respect of many Chinese scholars, Taoism, he said, began to sink lower and lower with its magical incantations and exorcisms. Và trong khi đó thì Phật giáo thì có một cái triết lý rất là rõ ràng, cũng như là cái sự có được cái sự tôn trọng, nhận được sự tôn trọng của những người Trung Quốc. Còn lão giáo thì càng ngày lại càng bị coi nhẹ hơn vì những cái thực hành của nó. He tells of seeing a form of Taoism where there was a piece of paper that offered a cult sign scribbled over it, and it said that in order to cure your stomachache, you could drink the charm water. Vâng, và ông nói đến việc là đạo giáo lúc bây giờ rơi đến mức là đôi khi người ta chỉ một mảnh giấy thôi, chắc là cũng giống như kiểu cái bùa này đó, và đã được đốt lên rồi uống cái nước cho đó và cho rằng là có thể chữa được bệnh dạ dày. So that allowed Buddhism to develop on a different track. And one of the interesting things, however, he mentions though is that most Chinese would be puzzled if you asked them what their religion was, because it's unusual for people in China to practice a one religion exclusively. Vâng. Và Phật giáo thì lại phát triển theo một cái con đường khác, và Lâm Ngữ Đường cũng chỉ ra rằng là đa số người Trung Quốc có lẽ sẽ cảm thấy bối rối khi không trả lời liền được khi bạn hỏi là họ theo tôn giáo nào, tại vì thông thường thì người Trung Quốc có cái sự pha trộn tôn giáo và không phải theo một tôn giáo, không phải là theo duy nhất một tôn giáo nào đó. Generally, families in America are exclusively of one religion, but he says that
in China, and I don't know if this is true in Vietnam or not, but it's kind of like political parties in American families. There can be different people who believe different things politically in the same family in America, and he said it's the same way with religion in China. Vâng, và Lâm Cứ Đường đưa ra một nhận xét như thế này, đó là ở Mỹ này thì có vẻ như là người ta theo một tôn giáo nào đó, còn ở Trung Quốc thì tình hình lại giống như chính trị ở Mỹ vậy, tức là có thể có nhiều đảng phái khác nhau. Ở Trung Quốc thì có nhiều những tôn giáo khác nhau và người ta có thể không biết tình hình ở Việt Nam nào, nhưng mà một người có thể theo những cái tôn giáo khác nhau. So one of the interesting things, though, he says about Buddhism is it's the only foreign intellectual influence on Chinese thought in ancient China. I beg your pardon? He said that Buddhism is the only foreign intellectual influence on Chinese thought in ancient China. Vâng, và một điều nữa thú vị nữa Lâm Cứ Đường đưa ra nhận xét, đó là Phật giáo có lẽ là một cái tôn giáo, một cái nước ngoài, có nguồn gốc nước ngoài, ảnh hưởng trên đời sống tư tưởng của Trung Quốc thời cổ. Còn tất cả những cái tôn giáo khác chúng ta biết rằng là đều là xuất xứ là từ Trung Quốc, Khổng giáo, Lão giáo vân vân. He says Buddhism was introduced into China almost exactly the same time that Christianity started in the Middle East. Và Phật giáo được giới thiệu vào Trung Quốc gần như là đồng thời với lại cái thời kỳ mà Cơ đốc giáo xuất hiện tại Trung Đông. Now, one of the interesting things about Buddha is that he spent a great deal of time dissecting the experience of consciousness in reality in the same way that European scholars were to do many years later. Và một cái điều thú vị ở Đức Phật đó là ông cũng dành rất là nhiều năm để suy ngẫm về những cái hiện thực, những vấn đề trong hiện thực cuộc sống của loài người, là cái điều mà rất là nhiều người học giả ở châu Âu về sau cũng làm như thế. In Europe, there was a long-running debate between people who believe that we mainly get our knowledge of the world through our senses, and other people who believe our main access to truth comes through reason, apart from the senses. Ở châu Âu thì có rất nhiều những con người tin rằng là cái sự nhận thức, cái tri thức, sự nhận thức của chúng ta chủ yếu là thông qua các cái giác quan. Trong khi đó thì một trường phái khác thì rất nhiều người lại cho rằng là sự nhận thức của chúng ta chủ yếu là qua lý trí. One of the European developments of this debate was idealism, which is a way of saying that reality is as we experience it, is a construct of the mind rather than an external reality that exists without the mind. Và một trong những cái sự phát triển của những trường phái này ở tại châu Âu đó là chủ nghĩa lý tưởng, trong đó cho rằng là cái hiện thực đó là cái mà đó là cái cấu trúc, cái kết quả mà do lý trí của chúng ta đưa ra, chứ cũng không hẳn là những cái hoàn cảnh ở bên ngoài của chúng ta. And there was one of the ways this was described was that to be is to be perceived, which is very much in some ways a Buddhistic thought. Chẳng hạn một trong những cái câu trích của nó đó là hiện hữu, có nghĩa là được hiểu, và ở khía cạnh đó thì cái điều đó cũng rất là giống với lại điều mà Đức Phật dạy. So he quotes an extensive passage from Buddhistic idealism that explains Buddha's perspective on reality, and says that there's basically let me see here the best way to explain it. There is but one path to emancipation from our sin and suffering, and that's to escape from the bondage of our senses. Và như Lâm Ngữ Đường có chỉ ra đây thì là
Một điều mà Đức Phật dạy là một trong những cách để chúng ta có thể thoát khỏi đau khổ hoặc tội lỗi, đó là thoát khỏi cái các cái giác quan, các cảm nhận giác quan của chúng ta. So he described our ability, or there's the Buddhistic attempt to disregard the senses as like untying knots in a scarf. Ông liên tưởng cái việc một người theo Phật giáo mà thoát khỏi các cái cảm nhận của các cái giác quan giống như là việc chúng ta gỡ các cái nút của một chiếc khăn len chẳng hạn. Then you take has the story here of Buddha answering questions about the relationship between reality and our minds by tying knots in a scarf. Vâng, và ở đây Lâm Cứ Đường cũng có đưa ra một cái cuộc đàm thoại mà của Đức Phật về cái mối liên hệ giữa hiện thực và tâm trí của chúng ta, và so sánh nó giống như là cái việc tháo nút của một chiếc khăn. He tied 6 knots in this silk handkerchief as a way of illustrating all of our 6 senses that he believed were actually distorted and corrupted our consciousness. Và tháo các cái nút như vậy bởi vì cho rằng là các cái giác quan của chúng ta nó đã bị bại hoại và nó tác động trên cái tiêu cực, trên những nhận thức, trên khả năng nhận thức của chúng ta. Even though you still have a silk handkerchief that's itself a single unity, the different ways of using our senses amount to tying knots in our unity of consciousness, he said. Quite challenging. Yeah, I'm sorry. Let's see. Can you paraphrase it? And we can do it a different way. Yeah. He said the same is true of our 6 sense organs. They are knots tied in the essential unity of your mind, and out of its unity there appears variety. Yeah. Và cái 6 cái giác quan của chúng ta như vậy nó cũng không được gắn kết thành một cái khối thống nhất với lại cái tâm trí, với trí tuệ của chúng ta. He says that paying attention to our senses and their information about the outside world allows our minds to become diseased and bewildered because our sense perceptions are actually false. Yeah. Và ông cho rằng là cái việc chú ý đến các cái giác quan cũng như là những cái thông tin mà các giác quan đưa lại, nó sẽ gây đến bệnh tật cho tâm trí của chúng ta, bởi vì các cái giác quan của chúng ta nó đã bị hư hoại. So these sense perceptions actually allow our minds to develop desires, attachments, habits that are not fruitful because they distract us from a unity with the divine. Bởi vì các cái giác quan đó nó khiến cho chúng ta bị sao nhãng, bị rơi vào giống như là tham, nó tạo nên những cái ước muốn, những cái ham mê, tham sân si bên trong chúng ta, và nó khiến cho tâm trí của chúng ta không được you mean connected with the divine? Who is divine here? Well, he called it, the mind essence. He also called it the essential mind. It was like the objective reality of nirvana, I suppose. Tức là không nó khiến cho tâm trí của chúng ta không được tập trung vào sự thiêng liêng. Tất nhiên ví dụ như là kết nối với niết bàn chẳng. So he says these conceptions that we have from our senses are not developed in the normal way, but in an abnormal way
because they are built on false conceptions Yeah. that are from the sense organs. Cái cảm nhận của chúng ta từ các giác quan nó phát triển không phải trong một cách bình thường mà bất bình thường, tại vì các cái giác quan của chúng ta bây giờ nó không tốt, nó không trọn vẹn. So all our conceptions of the universe are actually a product of disease conditions rather than of the healthy connection with the eternal mind. Yeah, tức là cái cảm nhận của chúng ta thông qua các giác quan như vậy thì nó chỉ mang chúng ta đến cái bệnh tật và sự bại hoại, chứ không đưa chúng ta đến cái sự không cho tâm trí của chúng ta, trí tuệ của chúng ta kết nối với lại cái điều cao hơn. And so the goal of Buddhism is to emancipate oneself from reliance on our senses and to seek unity with the divine. Như vậy thì mục đích của Phật giáo ở đây đó là để tách chúng ta khỏi những cái sự liên hệ với các giác quan và kết nối cái tâm trí của chúng ta với sự thiêng liêng. And so the goal of the Buddhist is to move toward erasing these delusions we get from our senses, and so that we can reunite with the ultimate mind essence of the universe. Yeah. Vậy thì cái mục đích của một người theo Phật giáo là xóa bỏ đi những cái ảnh hưởng, những cái cảm nhận từ các cái giác quan và có cái sự kết nối với lại cái tạm gọi là trí tuệ tối hậu đi của vũ trụ. He said that one of the two major things we have to get rid of to move toward unity with the essential mind is the false conception that we are an individual apart from the universe. We're what he called an ego personality. Vâng, và có hai cái điều mà chúng ta cần phải tìm cách để được giải thoát. Cái điều thứ nhất đó chính là cái ý thức rằng là chúng ta đang tồn tại như một cá nhân. Có lẽ cái này là trong cái việc mình là cái ngã, đúng không ạ? Yeah. He said that beyond this false idea that we are individuals that are separate from the reality, the other thing that we have to work the hardest to get rid of is the sense that we have achieved personal attainments of any kind. Cái thứ nhất là cái như vậy, là cái ngã đó. Cái thứ hai đó là cái cảm nhận cá nhân rằng chúng ta đã đạt được ở một cái mức độ nào đó, thì chúng ta cũng cần phải giải thoát khỏi cái điều đó, cái tư duy như thế. So if we want to step out of the endless cycle of death and rebirth in other forms, we have to connect ourselves with this essential mind more completely, and that is going to be possible if we can put away the sense of our ego personality and our personal attainments. We have to destroy those things. Đấy thì để thoát khỏi cái vòng luân hồi sống chết rồi là các cái loài khác nhau, thì chúng ta cần phải giải thoát khỏi cái ngã của chúng ta và giải thoát khỏi cái trong này gọi là, trong này dịch không biết bình, hoặc qua anh em nào biết cái thứ hai mà bên Phật giáo người ta dạy là cái gì không? Ngoài cái ngã đó là cái gì nhỉ? Không rõ cái từ He said that we're basically in a bondage to these contaminated ideas that come from our senses into our mind. Về cơ bản thì như vậy Đức Phật dạy rằng là chúng ta bị làm nô lệ, bị ràng buộc trong những cái đó, trong những cái giác quan của chúng ta, trong cái ngã của chúng ta. So our attempt to have knowledge of the truth is contaminated by our sense organs like the eye, the ear, the nose, the tongue, and our flesh. Cố gắng để hiểu biết chân lý của chúng ta nó đã bị ô nhiễm bởi những điều đó,
bởi mắt, bởi tai, bởi các giác quan của chúng ta. So the effort of the Buddha is to help us eliminate our contaminated mind. Tức là nhằm mục đích để giúp cho chúng ta không làm tâm trí của chúng ta bị ô nhiễm. Tức là hướng tới cái gọi là nhân không với tính không thì nó trong Phật giáo ấy. Okay. So our minds come with this connection through our sense impressions to memories, sense impressions, and the goal of the Buddha is to move beyond that into complete freedom and union with the higher mind. He calls it the mystical mind essence. Và cái mục đích của tâm trí ở đây để tránh khỏi những sự ô nhiễm của giác quan, của ý thức về ngã, và để đạt tới cái sự liên kết hiệp nhất trọn vẹn với lại trong này gọi là cái từ gọi là bản. What is again? The mind essence? Essence? The sixth sense is What? No. What's the mind try to connect with? He's calling it several different things. He's calling it the essential mind. Tâm trí cơ bản. It is an objective mind, I believe, that really has a lot of cái tâm trí khách quan ở đây dùng nhiều cái từ khác nhau. Tức it has a tremendous amount in common with the Tao. Tại vì cái này nó từ tiếng chắc là từ tiếng Trung Quốc, không lại dịch sang tiếng tức là một khái niệm trong Phật giáo lại được dịch cho tiếng Anh, nhưng dịch ngược lại thành cái từ dùng đó từ dùng trong tiếng Anh nó hơi khác so với lại cái cách dùng trong tiếng Việt mình đã quen thuộc. Okay. So he believed that ultimate reality it existed as a mental attribute. There was an objective universal mind that we had to achieve union with in order to move out of the cycle of death and rebirth. Tức là ở đây ông tin rằng là tạm gọi là tâm trí tối hậu, tâm trí hay là cái hiện thực tuyệt đối, tâm trí tối hậu là có tồn tại, và cái mục đích của chúng ta là phải kết nối với cái tâm trí tối hậu đó để có thể thoát khỏi cái vòng luân hồi. One of the interesting things that he felt it was necessary for us to get rid of with the conception was the conception that we exist in physical space. Yeah. Giống như là để có cái sự liên kết với lại đại ngã đó, và một trong những cái cách và một trong những điều mà chúng ta cần phải giải thoát đó là thoát khỏi cái ý tưởng rằng chúng ta đang tồn tại như là một cá nhân trong cái thế giới vật chất này. He said once we got rid of this illusion, so that there was going to be no more space, that we would see some significant changes in our perception. Và khi mà chúng ta thoát khỏi cái ảo ảnh đó về cái gọi là sự tồn tại trong không gian đó, thì khi đó cái khả năng cảm nhận của chúng ta sẽ được cải thiện. So our conviction that we experience a life, that we have a body, and that we have a mind and an ego personality, those things will vanish once we can get rid of the idea of physical space from our heads. Khi mà chúng ta thoát khỏi cái ý tưởng về cái không gian vật lý, thì chúng ta cũng sẽ thoát khỏi cái tư tưởng rằng là chúng ta đang có một thân thể, chúng ta đang bị ràng buộc trong cái thế giới vật lý này, sắc không nữa. So what he advised was that we reverse our outward perceptions and our outward senses and listen inwardly for a perfectly unified and intrinsic sound of our mind essence, that is the universal mind. Yeah. Tức là và cái điều mà Đức Phật khuyên ở đây đó là chúng ta nên ngắt khỏi những cái sự liên kết với lại các cái giác quan, với thế giới xung quanh bên ngoài, và tập trung vào sự bên trong một cách siêu nghiệm để có sự kết nối với lại tâm trí tối hậu hay là đại ngã.
So for us to achieve supreme enlightenment, we have to be perfectly inwardly focused on the mind essence. Để thực sự đạt được cái trạng thái giác ngộ như vậy thì chúng ta cần phải hoàn toàn tập trung vào bên trong để kết nối với lại cái mà ông gọi là giống như là, tạm dịch đây là tâm trí tối hậu ấy. Hay là cái khái Now from there, Ấn Độ I'm gọi sorry. là đại ngã, còn không biết trong Phật giáo người ta dùng từ gì. Yep. So from there, the author moves into a discussion of Zen Buddhism. Và sau đó thì Lâm Ngữ Đường chuyển sang bàn luận về Phật giáo theo trường phái thiền hay là Zen. One of the distinctives of Zen Buddhism is to deny the use of words and logic. Một trong những cái điểm khác biệt của Phật giáo thiền đó là phủ nhận cái việc bác bỏ cái việc sử dụng ngôn ngữ hoặc là logic. So obviously it's very difficult to use words to build a doctrine to deny the usefulness of words. Khó sử dụng từ ngữ và cuối cùng dẫn đến việc là phủ nhận việc sử dụng từ ngữ. It's also very hard to explain the futility of logic through the use of logic. Khó để giải thích về cái tính vô dụng của logic, của lý trí lại bằng cách sử dụng logic. And so the goal of Zen Buddhism is to be able to achieve a connection with truth beyond words and logic. Như vậy mục đích của thiền đó là kết hợp, có cái sự kết nối với lại tâm trí tối thượng mà vượt qua cái khả năng của logic và từ ngữ. So Shan or Zen Buddhism really depends on intuition of the individual. Như vậy thì Phật giáo mà theo trường phái thiền ấy, nó phụ thuộc vào trực giác của mỗi cá nhân nhiều hơn. He said this went beyond meditation into an attempt at direct connection with reality. Và nó nhằm mục đích là dẫn đến cái sự kết nối với lại hiện thực. As with regular Buddhism, there's a focus on restoring the heart to its original state by getting rid of all the contaminations that come from our sense perceptions. Và cái mục đích ở đây cũng là giúp cho cái tấm lòng của chúng ta được thoát khỏi những cái sự ô nhiễm đến bởi những cái giác quan của chúng ta. He believed that the mind is often cluttered by the use of words and logic, and it's less able to connect with the universal mind. Ông tin rằng là cái tâm trí của chúng ta nó bị vẩn đục bởi do cái việc sử dụng ngôn từ và logic, và như vậy nó cản trở tâm trí của chúng ta có cái sự kết nối với tâm trí tối hậu. One of the sayings that illustrates this that he mentions is that if you're able to lay down the butcher's knife, you'll become a Buddha on the spot. And I believe the butcher's knife is in this illustration a analogy for logic. Can you repeat what the word? What's the term he used? He said, lay down the butcher's knife, and you'll become a Buddha on the spot. Oh, okay. Of knife, right? Yes. Cutting. Yes, for cutting, like. Okay. Like a butcher would use on a steak. Ông nói rằng là giống như là nếu như bạn có thể nằm trên một cái đống dao thì bạn có thể trở thành Đức Phật ngay lập tức, và cái đống dao đây là ám chỉ là những cái logic, những cái tư duy, những cái suy luận logic của chúng ta. So, of course, this is a very pure form of what is called mysticism.
Tất nhiên đây cũng là một cái hình thức của chủ nghĩa thần bí. And mysticism is a way of approaching a union with the divine through contemplation. Chủ nghĩa thần bí tức là cái tìm cách để có cái sự kết nối với lại thần thánh thông qua sự chiêm nghiệm. So the effort was to remove logical, and they call them a priori categories of thought. A priori, or an a priori category of thought would be a category of thought that precedes our senses. You don't have to have the senses involved to know that 2 + 2 = 4, for instance. Yeah. So he said, but the effort, that fundamental kind of logic, they tried to remove that from the mind so that you're able to have a direct apprehension of the ultimate reality in Zen Buddhism. Và cái mục đích ở đây đó là để bỏ qua để thoát khỏi những cái yếu tố ở trong tâm trí dẫn đến là cái mà sẽ dẫn đến các cái giác quan, và mục đích của chúng ta là bây giờ là thoát khỏi những cái ảnh hưởng đó để liên kết những cái ảnh hưởng của logic đó để liên kết trực tiếp với lại tâm trí thiêng liêng. So the effort is to annihilate one's own mind, perceiving mind, the mind's notions of space and time, and to get free of all mental bondage to experience through the senses. Tức là mục đích là để thoát khỏi cả cái ý thức về thời gian, ý thức về không gian, cả các ảnh hưởng của giác quan, để liên hệ với lại, để có sự liên kết với lại cái mà họ gọi là hiện thực đó, hiện thực tuyệt đối. And so to be able to connect, to leave those things behind and connect with the mind essence of the universe is the essence of Buddhahood. Đấy, và cái khả năng mà thoát khỏi tất cả những cái sự ảnh hưởng đó để có cái sự liên kết với hiện thực tuyệt đối, đó chính là bản chất của Phật giáo. Now the author asks, if you're able to achieve that, what was it exactly that you would get? Và nếu như bạn có khả năng đạt được điều đó thì bạn sẽ được cái gì? So I mean, you're striving to dehumanize all human experience, and the product is supposedly godlike stability, tranquility, peace, a purple golden brightness within the body, as one disciple expressed it. Really tough. Yeah. I mean, he's trying to say, what is it you get out of your effort to unify with to leave your senses behind and connect with the mind of Buddha, and what you get is stability, tranquility, and peace and inner light. Okay. Và nếu mà khi bởi có những cố gắng như thế mà chúng ta thực hiện được điều đó, nghĩa là nếu như chúng ta có thể phi nhân hóa mọi kinh nghiệm của con người thì chúng ta sẽ được gì? Thì câu trả lời là chúng ta sẽ được sự an định, tĩnh lặng, bình yên. Yeah, okay. So the goal here is to get rid of your sense of existing as an individual person, an individual ego, and to sublimate yourself and to transfer yourself to connection with the greater self. Và cái đó thì chính là Phật tính, tức là mục đích là để thoát khỏi cái ngã của mình và có cái sự kết hợp với cái mà trong này gọi là tự tính siêu cảm tính. So one achievement here với lại cái hiện thực tuyệt đối đó. Okay. So if you're able to achieve that, then you're going to have they believe a kind of a cosmic pity, because you connect with all of the creatures of God, and so you have pity for all the creatures of God. Và nếu như bạn đạt được cái điều đó thì bạn sẽ đạt đến cái mà người ta gọi là lòng trắc ẩn vũ trụ. Tức là bạn có những cái phẩm chất như là của những vị thần. So
one of the interesting things about the Buddha that I didn't know before reading this is the extent of which he investigated how it is that epistemology, that is how it is that we know. Một cái điều mà về Đức Phật mà tôi không biết trước khi đọc cái cuốn sách này, đó là Đức Phật thực sự là đã dành rất nhiều thời gian và đã nói rất nhiều về nhận thức luận, tức là nói về việc cách chúng ta biết là bằng cách nào, cách nhận. He noticed. I'm sorry. One of the things he said is that the sound of the gong, the hearing of the sound, and the perception of the hearing are three different things. Chẳng hạn như ông nói đến việc là cái nghe một cái tiếng chuông với lại cái cảm nhận về cái âm thanh mà mình nghe, hai cái đó là hai điều khác nhau. And so that through that kind of insight into the process of how we know things, he became skeptical of the need to know and connect with the universe, and he tried to change the focus to connection with the mind behind the universe. You mean the author here, right? You mean yes, the author of the book? Who changed the direction of his life? Say more about that. Can you repeat it, the whole last sentence, please? Oh, okay. Why don't we move on to just kind of summarizing what Zen Buddhism was about, you know? Vậy thì Phật giáo mà theo trường phái Zen, trường phái thiền đó. So Shan Buddhism or Zen Buddhism became impatient with all the logical analysis that went into this. You know, obviously Buddha had done a lot of logical analysis into how it is we know things. Vâng, tức là Phật giáo mà theo trường phái Zen thiền này đã cảm thấy rất là thất vọng với những cái logic và nói chung là cái cách nhận thức của chúng ta, tại vì có vẻ như Đức Phật cũng đã dành rất nhiều thời gian để tìm hiểu về cái quá trình nhận thức này. So Zen says we're not going to teach anything. We're going to destroy doctrine. It's a doctrine that doctrines need to be destroyed. Logic needs to be destroyed. Words need to be avoided. Logical analysis needs to be avoided. And we're going to leave all that behind, teach nothing, and simply have a point of view. Phật giáo thiền dạy rằng là chúng ta sẽ không dạy bất kỳ điều gì cả, không dạy về logic, không dạy về phân tích, tất cả những cái thứ đó chúng ta cần phải bỏ lại tất cả những thứ đó. Tại vì về cơ bản thì Phật giáo thiền như cho rằng là Đức Phật được giác ngộ là khi ngồi, đơn giản là ngồi dưới cây Bồ đề thôi, chứ không phải là do tìm hiểu những cái này cái kia nữa, cho nên là bây giờ để giác ngộ chúng ta cũng phải tương tự như thế. So Chongqing actually he in some ways paralleled Buddha, because he tried to propound an argument which said it can be argued without words. So Shan Buddhism shared his distrust of words. Tóm lại là Phật giáo thiền không tin tưởng vào việc sử dụng từ ngữ hay các khái niệm logic. So Zen wants to rise above logic and to find a higher affirmation where there aren't any logical problems or opposites to deal with. Trường phái này muốn vượt qua, muốn đi cao hơn, muốn vượt qua cái khả năng sử dụng logic và lý trí. So following the Tao in the idea of Zen Buddhism ought to be something that's perfectly comfortable and suits us in our connection with the universe, just the way
if a shoe fits, you don't think about it. It's just it's the right approach. Và có cái điều tương tự gì đó giữa đạo giáo với lại Phật giáo ở đây, tức là cách giống như trong đạo giáo thì cũng dạy là cách liên hệ với đạo ấy, thì lại là nhấn mạnh đến sự thả lỏng, nhấn mạnh đến sự tự nhiên. Và trong Phật giáo thiền ở đây thì lại cũng gần như tương tự như vậy, phủ nhận cái vai trò của việc sử dụng từ ngữ và logic. The idea that Zen Buddhism is intuition is explained by saying it's a sudden mystical experience that's closely associated with everyday living and everyday experience. It's a sudden mystical experience of normal life. No, can you repeat the whole sentence? It's quite a long sentence. Okay. Whole idea. Yeah. Sorry about that. But we had mentioned before that Zen Buddhism is all about intuition. Trước đây chúng ta có nói rằng can you cut down the sentences? It's okay now. Intuition. Chúng ta đã nói rằng là Phật giáo thiền, đúng không ạ? Là theo cái trường phái này nhấn mạnh đến trực giác. And the way they explain intuition is as a sudden mystical experience that comes out of everyday living. Và trực giác đó là những cái trải nghiệm nhất định mà đôi khi nó cũng xuất hiện trong đời sống thường ngày. So what Zen Buddhism tries to do is just to find the miracle of everyday experience, like the poet here who says, "It's a miracle I'm drawing water from a well." Phật giáo thiền cố gắng tìm những cái mà có thể coi là phép lạ trong đời sống hàng ngày. And so the goal is to merge oneself with all sentient existence, which is like, that's what the Buddha is always seeking to do, is to merge with the greater experience, the universal mind. Mục đích là để làm cho mình được tan chảy, được hòa nhập, được nhập vào trong cái hiện thực lớn hơn. And I see that we've gone, up to the top of the hour and a bit beyond. You want to take a break before we finish up our thoughts about Buddhism? Yeah, maybe. Yeah, I need a break. I'm sorry this is so difficult. Yeah, it's quite challenging with the philosophy. What time do you want to resume? 15 minutes as always. 15 minutes. Yeah. All right. We'll look forward to resuming in 15 minutes. Chúng ta nghỉ giải lao chút ít nhé. Chúng ta sẽ tiếp tục sau 15 phút nữa. Just to wrap up the section on Buddhism, one of the interesting a bit that he does is say that karma is understood in Buddhism as the burden of sin. Để tóm tắt lại cái điều mà ở trong cái chương này có nói về Phật giáo đó, thì nhấn mạnh cái khái niệm về nghiệp, đúng không ạ? Giống như là cái gánh nặng tội lỗi. And I thought it was interesting that he said that the Buddha could quote Jesus in saying, "You shall know the truth, and the truth shall make you free." Tôi thấy điều thú vị đó là Lâm Ngữ Đường cho rằng là Đức Phật cũng có thể dễ dàng trích câu nói của Chúa Giêsu rằng các ngươi biết lẽ thật và lẽ thật sẽ buông tha các ngươi. Of course, sin is what, and the burden of sin is what the Buddha wants to help all his followers escape. Tội lỗi và cái gánh nặng tội lỗi cũng là điều mà Đức Phật muốn cá nhân cũng như là những người theo mình được giải thoát, được thoát khỏi.
And so the insight of understanding that we're in bondage to our illusions that we achieve through our senses is a way of helping release us from these false impressions that imprison us. Và cái quan điểm cho rằng là chúng ta nô lệ của những cái ảo ảnh, cái ảo ảnh đến là thông qua những cái giác quan của chúng ta. Đây cũng là một cái cách mà Đức Phật đưa ra để giúp cho con người thoát khỏi gánh nặng của tội lỗi. It's interesting to me that the author of the book, although he responds sympathetically to Taoism and to Confucianism, he actually rejects the religious escapism of Buddhism. Tôi thấy điều thú vị đó là what did he reject? He reject religion escape. No, the religious escapism. Okay. Tôi thấy rằng là một điều rất là thú vị nữa là mặc dù tác giả Lâm Ngữ Đường có vẻ như nói rất là tích cực về Khổng giáo và Lão giáo, tuy nhiên ông lại chống lại cái tư tưởng tôn giáo mà né tránh thế gian. He says that if religion means an otherworldliness, that he rejects it. Ông cho rằng là nếu như tôn giáo là cổ suý cái việc né tránh thế gian này thì ông sẽ khước từ tôn giáo đó. He said that if religion means that we must run away from this present sentient life and escape it as fast as possible, that he's against it. Ông nói rằng nếu tôn giáo có nghĩa là chúng ta phải chạy xa khỏi đời sống hiện tại và đào thoát khỏi nó càng xa càng tốt, thì ông chống lại điều đó. He says that any religion that tries to find a way to deny or escape the life of the experience that God has given us is mistaken. Thì ông nói rằng là bất kỳ một cái tôn giáo nào mà muốn từ bỏ hoặc chống lại cái đời sống và những cái kinh nghiệm trong cuộc sống mà Chúa ban cho thì ông khước từ. He quotes Paul as saying the earth is bounteous in the fruit thereof. Obviously in the Genesis 1, God reflected on the creation as good. Ông tác giả có trích dẫn câu nói của Phaolô, trong đó nói đến việc là đất vẫn luôn sinh ra hoa quả và bông trái dồi dào. Có lẽ là gợi ý đến những gì mà được viết ở trong sách Sáng Thế Ký, nói về lúc ban đầu thì Chúa tạo dựng đến muôn loài. And so he says because God has established the creation as good, it is a mistake to try to escape it as the Buddhists do. Và ông nói rằng vì Chúa tạo dựng nên thế giới này một cách tốt đẹp như vậy, cho nên cái việc mà chúng ta cố gắng thoát khỏi thế giới là cái ông chống lại cái điều đó, giống là những người Phật giáo hay làm. And I haven't read the book yet, but I think it's possible that this book that he's written called The Importance of Living has something to do with this philosophy of it's wrong to try to escape the existence that God has created for us in this world. Tôi chưa đọc xong cuốn sách này, nhưng mà cái cuốn sách khác của ông, tức là một quan niệm về sống đẹp ấy, có lẽ là có cái điều gì đó liên quan đến cái ý tưởng của ông về việc là một tôn giáo chân chính thì không nên tránh gọi là dạy cái cách cái tinh thần xuất thế, có nghĩa là từ bỏ thế giới. So to conclude, while the author is very sympathetic with Confucius and Lao-tzu from Taoism, he is very, very critical of Buddhism. Để kết luận lại thì có thể có vẻ như mặc dù Lâm Ngữ Đường khá là đồng cảm với lại Khổng giáo cũng như là Lão giáo, nhưng mà cái thái độ của ông đối với Phật giáo thì tương đối là chỉ trích.
So I would like to move on now to further a further study of the book Letters from a Skeptic. Vâng, bây giờ thì tôi muốn đi tiếp bằng việc nói về những cái lá thư tiếp theo ở trong cuốn sách khác có tên là những lá thư của người hoài nghi. Now we left last night looking into the beginning of Dr. Boyd's consideration of the Gospels and especially the dates of the Gospels in the Bible. Hôm qua chúng ta cũng đã đọc và nói về trong lúc mà cái người con, tức là tác giả đã có nói về các sách phúc âm và bản chất của các sách phúc âm. So one of the typical criticisms that's made of the Gospels by the extreme liberal scholars is that they were written a very, very long time after the events of the life and the death and resurrection of Jesus. Một trong những cái điểm mà những cái người chống đối đạo Chúa hay đưa ra đó là họ cho rằng là các cái sách phúc âm được viết rất lâu sau sự kiện Chúa Giêsu chết và phục sinh. One of the main reasons that they often date these, like the Acts and the Gospels, very late is they want to deny the possibility that that Jesus correctly prophesied the fall of Jerusalem. Và một trong những lý do mà họ đưa ra đó là về việc mà họ tại sao họ cho rằng là các cái sách phúc âm được viết rất muộn về sau chứ không phải sớm, đó là bởi vì cái lời tiên tri rất chính xác của Chúa Giêsu về sự sụp đổ của thành Jerusalem. So he begins by wondering why the book of Acts, which is written after the Gospels, doesn't mention the fall of Jerusalem. Và ông bắt đầu bằng việc nói về việc tại sao cái sách Công vụ là sách được viết sau khi Chúa Giêsu đã phục sinh lại không nói tới sự kiện Jerusalem bị sụp đổ. So Jerusalem fell in 70 AD, 4 years after a war broke out in 66 AD between the Jewish nation and the Romans. Chúng ta biết là Jerusalem bị sụp đổ là vào năm 70 sau công nguyên, 4 năm sau cái cuộc chiến nổ ra giữa người Do Thái với lại người La Mã. So the author believes it's very unlikely that such a momentous event would not have been mentioned in the book of Acts if it had already happened. Yeah. Và tác giả nói rằng là sẽ rất là khó khả thi cái việc là một cái sách là sách Công vụ lại không đề cập đến một cái sự kiện quan trọng như thế. Nếu như sách này được viết ra sau đó. Now, one of the things that makes this interesting is that Jesus in the Gospel of Luke, chapter 21, prophesies that Jerusalem is going to fall. Một điều thú vị đó là Chúa Giêsu ở trong sách Luca chương 21 đã nói tiên tri rằng thành Jerusalem sẽ bị sụp đổ. So, and of course, Luke is written prior to Acts, and there are two books that kind of work together to tell not only the life of Jesus but the life of the early church and the ministry of Paul. Vâng, và chúng ta biết rằng là sách Công vụ với sách Luca được là cùng một tác giả là Luca, và sách Công vụ thì nói về cuộc đời về chức vụ sách Luca là nói về cuộc đời chức vụ Chúa Giêsu, còn sách Công vụ thì nói về đặc biệt là về Phaolô cũng như là lịch sử hội thánh thời kỳ đầu. Now, if Luke wrote both of these books, it's very unlikely that he would have missed a chance to demonstrate that Jesus' prophecy came true. And if he were writing the two books in succession. Và nếu như Luca là người viết cuốn sách này và viết sách Luca trước, sau đó viết lên sách Công vụ theo thứ tự như thế, thì rất là khó giải thích là vì sao Luca lại bỏ lỡ cái cơ hội
xác nhận cái sự chính xác của lời tiên tri của Chúa Giêsu. Now, there are a lot of skeptical scholars who say that the reason why, well, first of all, they believe that no supernatural event can occur, and so that's why they don't believe that Jesus could have actually prophesied that the fall of Jerusalem and then have it happen. They think that can have happened. Có một số học giả theo cái trường phái hoài nghi, họ không tin vào những điều siêu nhiên, cho nên họ cũng không tin rằng là Chúa Giêsu có khả năng nói tiên tri về điều xảy ra rồi sau đó xảy ra. And that is why they will often date the book of Acts after the fall of Jerusalem, because they say if Jesus prophesied it, that's a miracle, and we can't allow for the existence of miracles. We don't believe it's possible. Và vì vậy họ cho rằng là sách Công vụ được viết muộn về sau này, bởi vì và bởi họ không tin rằng là phép lạ là có thể. So what they're suggesting is that that the book of Luke and the writer of the book of Luke knew that the fall of Jerusalem had happened, and he made up the quote and put it in the mouth of Jesus so that it would look as though Jesus were going to make a prophecy. Họ cho rằng tác giả Luca, cái người mà viết sách Luca đã biết rằng là thành Jerusalem bị sụp đổ rồi, thế và sau đó thì mới cứ cho rằng là đặt vào miệng Chúa Giêsu, cho rằng Chúa Giêsu nói cái câu đó để làm như là cái sự ứng nghiệm của lời tiên tri. One of the problems with this perspective, though, is that when Jesus prophesies the fall of Jerusalem, he does it in a context of a discussion of the end of the world. Tuy nhiên một cái vấn đề của cái lý luận như vậy đó là khi Chúa Giêsu đưa ra cái lời tiên tri về thành Jerusalem bị sụp đổ, là Ngài nói điều đó trong cái bối cảnh đang bàn luận về thời kỳ cuối cùng. So the challenge for the skeptical scholars is to explain why the writers of the gospel would have fabricated a quote from Jesus about the prophecy that Jerusalem was going to fall, and then not have and then allow him to say that the world is going to end, or talk about it in a context that the world is going to end, and then not have the world end. Thế thì và vì sao, và cái thách thức đây đó là vì sao mà đối với những người mà học giả hoài nghi đó, là vì sao Chúa Giêsu lại nói rằng là thành Jerusalem sẽ bị sụp đổ như thế, thêm vào cái câu đó rồi sau đó lại nói vào việc là thế giới sẽ có tận thế, và trong khi đó thì thế giới chưa tận thế. So it's odd that if someone would make up a quote that Jesus supposedly that he did not actually say that the Jerusalem's going to fall, but then allow him to look as though his words about the end of the world were not accurate, or at least not connected with the fall of Jerusalem when they're spoken about it in the same context. Tức là như vậy thì tức là nếu mà bịa ra chỉ cái thông tin rằng là Chúa Giêsu nói rằng thành Jerusalem sẽ bị sụp đổ và nó sụp đổ rồi, trong khi đó thì cùng trong cái bối cảnh đó là cái lời tiên tri nói về việc tận thế thì lại chưa xảy ra. So this is why the author writes that he believes that the books were written before the fall of Jerusalem in 70 AD. Vì vậy cho nên tác giả nói rằng là đây là lý do vì sao ông tin rằng sách Luca là được viết trước sự sụp đổ của thành Jerusalem, trước năm 70 sau công nguyên. And even the book of Acts, right, was written before. Và sách Công vụ cũng như thế. And he also makes, by the way, no mention of the persecution of the Christians that happened 5-6 years before that under the Emperor Nero. Đồng thời tác giả cũng nêu đến cái việc là cái sự bắt bớ các cơ đốc nhân thời kỳ của chúa Nero trước đó 5 hoặc 6 năm thì cũng không được nhắc tới trong sách Công vụ. You know, and of course, Luke not only wrote the Gospel of Luke, but the book of Acts, which is mainly concerned with the ministry and of the Apostle Paul. Vâng, chúng ta biết là Luca là người viết sách, cả Luca lẫn viết sách Công vụ, và chủ yếu là liên quan đến
chức vụ của sứ đồ Phaolô. But it's interesting that although the martyrdoms of Paul and probably also Peter happened in the 64, 65, that neither one of those is mentioned, as though they hadn't happened yet when they were written. Một điều nữa đó là cả Phi-rơ lẫn Phaolô có lẽ đều bị tử vì đạo vào năm 64, sau năm 65 sau công nguyên gì đó. Nhưng mà cả hai điều này đều được không ghi lại trong sách công vụ, chứng tỏ là sách công vụ được viết trước đó. One other interesting thing is that the book of Luke uses expressions in Acts that quickly fell out of a common usage in Christianity. One of the example of that is the use of Jesus' title, the Son of Man. That's used in Luke, but it disappears in Christianity after just the early years of the faith. Và đồng thời một điều nữa đó là sách công vụ không sử dụng một số những cái thuật ngữ mà lúc đầu tiên được sử dụng, nhưng mà sau đó nhanh chóng không còn trở nên thông dụng nữa giữa vòng Cơ đốc giáo thời kỳ đầu tiên. Lấy ví dụ cái thuật ngữ cụm từ mà Chúa Giêsu nói về chính Ngài là con người, thì cái cụm từ đó sau đó không lâu thì không còn được sử dụng một cách phổ biến ở giữa vòng Cơ đốc giáo nữa. These arguments lead him to believe that not only Luke and Acts, but also the other Gospels were written no later than the mid-60s before these historical events happened. Và cái điều này cũng như một số những điều khác nữa thì dẫn đến việc là tác giả tin rằng sách Luca cũng như các sách âm khác được viết sớm vào khoảng năm 50, 60 đó, trước khi cái sự kiện lịch sử này xảy ra về sự sụp đổ thành Jerusalem. One of the things that arises out of the fact that these books were written so early after the actual events of the Gospels is that it does not allow time for what actually happened and what they wrote about to develop into legends that are kind of expanded and make up stuff about the historical events of the Gospel. Thì một có cái vì sao người ta lại tranh luận cho việc là các sách phúc âm này được viết sớm? Tại vì khi mà thời gian viết sớm sau những cái sự kiện xảy ra đó, thì cái cơ hội để xuất hiện những cái truyền thuyết nó sẽ ít đi. Now, because these books were written so early, it also creates another problem, because if there were any inaccuracies in these early books, they would have been written in a time when those people still lived. They could still correct the record and say that's not what happened, and yet no one does that. They are written in a time where people are still alive who saw these events happen, and yet they don't get pushback from any of those people about something being ahistorical in the record of the Gospels. Và một điều nữa là mặc dù là các sách này được viết sớm như vậy, được viết trong thời gian mà khi mà đôi khi thậm chí là một số những cái con người, một số những nhân vật được nhắc tới trong cái sách đó vẫn còn đang sống. Và nếu như những cái sách này viết không chính xác thì họ sẽ có sự phản đối, có sự chỉnh sửa lại. Nhưng chúng ta biết rằng không có điều nào như những điều đó đã từng xảy ra. Now, these are a collection of arguments that honestly, they're somewhat like the cumulative case arguments that we discussed earlier, because none of them are absolutely going to force you to believe, but they have a cumulative effect of suggesting that it's very likely that the Gospels were written early and are therefore more historically reliable. Ở trong trường hợp này thì có lẽ nó cũng giống với cái cách tiếp cận của Biện giáo trường hợp tích lũy mà chúng ta có nói trong tiết 1 đó. Bởi vì không có cái lý do nào là một cái sự chứng minh một cách tuyệt đối về độ đáng tin cậy của các sách phúc âm. Tuy nhiên mà cứ thêm bằng chứng này lên lẫn bằng chứng khác thì nó khiến cho chúng ta càng ngày càng dễ tin rằng vào cái tính đáng tin cậy của sách phúc âm, rằng các sách phúc âm được viết sớm. By the way, one more thing you can add to that kind of cumulative case perspective on the reliability of the Gospels is that they consistently
reveal a Jesus who has a consistent style. One of the criteria of cumulative case apologetics we discussed was consistency. And so we don't find a Jesus in one gospel who is different from a Jesus in the other gospels. It's very consistently portraying an individual we can recognize through his words and deeds. Yeah. Một điểm nữa mà chúng ta cũng có thể thấy để bênh vực để sử dụng cái cách tiếp cận bằng chứng tích lũy ở đây, đó là cái sự nhất quán của các cái bằng chứng. Thì chúng ta thấy rằng là trong tất cả các sách phúc âm cũng như là trong sách công vụ thì những cái hành động, những lời nói Chúa Giêsu nó nhất quán chứ không có sự mâu thuẫn. Very good. So he moves on. His father says, "Okay, you know, honestly, you have quite a bit of very reliable and convincing information about the historical reliability of the Gospels, but he says, I still have a challenge." Diễn biến tiếp theo của sách đó là mặc dù người bố thấy rằng là người con cũng có nhiều những cái bằng chứng khá là thuyết phục, tuy nhiên người bố vẫn tiếp tục có những cái thách thức tiếp. And the challenge is that it's very difficult for him to accept that Jesus could have risen from the dead. Và cái thách kế tiếp người bố đưa ra đó là người bố không thể tin rằng là Chúa Giêsu đã thực sự sống lại từ trong kẻ chết. And so he's convinced, by the way, that no matter what anyone says, that Jesus died on the cross and he is still dead today. Và ông tin rằng là Chúa Giêsu đã chết và ngày nay cũng vẫn còn đang chết. Now, his son responds to this by saying, first of all, we have to study this thing as a historical event, not as an event of faith. So he wants to study it according to the criteria of what's reliable historically. Người con đáp lại bằng cách nói rằng chúng ta có thể cùng tìm hiểu về đến này theo cái góc độ lịch sử chứ không phải chỉ là theo góc độ đức tin. Về tính tức là xem xét về cái độ tin cậy về mặt lịch sử. And then he goes on to say, now you remember that you've agreed with me that there is a personal God, and this personal God is behind everything that we experience here in the universe. By the way, that's a two-step move from classical apologetics. Và người con nói rằng là có thể bố đã đồng ý với con rằng là có một Đức Chúa Trời có thân vị tính, và Đức Chúa Trời có thân vị tính đó thì đứng đằng sau những cái sự vận hành của lịch sử. Ở đây là cái cách tiếp cận hai bước. Now, he repeats some of the arguments that we just read about where the Gospels are very early. They don't have time for legends to accrue. They don't develop and this is an important point, that the Gospels don't develop a different kind of story than they started out with. Và người con nhắc lại rằng là về việc các sách phúc âm được viết sớm, và vì được viết sớm như vậy cho nên sẽ không có đủ thời gian để xuất hiện những cái truyền thuyết, và các sách phúc âm có cái sự nhất quán. The first letters, that is the first documents from the New Testament that existed were probably Paul's letters. Những cái tài liệu đầu tiên trong Tân Ước được viết có lẽ là các thư tín của Phaolô. Yet even these earliest documents present Jesus as as part of the Trinity, right? He's already accepted as the Son of God. Và ngay trong các thư tín đó chúng ta cũng thấy có cái sự dạy dỗ về như kiểu ba ngôi vậy, tức là Chúa Giêsu được trong các thư tín của Phaolô được nhìn nhận như là con của Đức Chúa Trời. That wasn't an idea that came out of nowhere, but it was something that that was believed early on, consistently right through. It didn't develop in the later years after his death into a different kind of belief than it was at the start. Đây là những cái ý tưởng mà được có từ rất sớm và nhất quán,
chứ không phải là một ý tưởng được phát triển về sau để rồi dẫn tới nhiều những cái sự biến dạng khác nhau. And so he's argued that the Gospels in general are reliable, and then he focuses more specifically on the events of the resurrection. Như vậy người con nói rằng nói về cái tính đáng tin cậy của sách Phúc Âm và sau đó tập trung vào những cái sự kiện liên quan đến sự phục sinh của Chúa. He points out that in the New Testament there are actually 5 different sources of information about Matthew, Mark, Luke, John, and Paul, who all refer to the resurrection. Người con nói rằng là có tới 5 nguồn khác nhau để nói về sự phục sinh của Chúa. Ngoài 4 cái sách Phúc Âm thì chúng ta thấy còn có phần mà viết của Phaolô nữa cũng viết về sự phục sinh của Chúa. It's interesting because the common theory is that the Synoptic Gospels borrowed from the book of Mark to explain the life events of Jesus. Đây là điều thú vị, tại vì nhìn chung thì cái thuyết phổ biến đó là các cái sách Phúc Âm đã sử dụng sách Mark như là cái nguồn tư liệu để viết nên sách của mình. Yet all the Gospels include details that are different from Mark. They include what Mark said, and they also have details that are beyond what Mark said. Tuy nhiên mỗi sách Phúc Âm thì đều có những cái chi tiết ngoài cái phần mà Mark viết ra, tức là các sách Phúc Âm như là Luca, Matthew chẳng hạn thì cũng có viết những cái chi tiết mà Mark viết, mà ngoài ra họ còn có những cái chi tiết bổ sung nữa. Now, some critics may say the problem you have is that it's difficult to harmonize the various accounts of exactly what happened when. Một số những nhà chỉ trích nói rằng là rất khó để kết hợp các cái dữ kiện của các sách Phúc Âm đưa ra lại với nhau để biết được chính xác là sự kiện gì đã xảy ra và xảy ra khi nào, trình tự ra sao. Nevertheless, the opposite point is true. Remember, the cumulative case apologetics says it builds a case somewhat like a lawyer would develop a case for court to try to prove a point. Và tuy nhiên cái điểm ngược lại cũng đúng, và chắc chúng ta cũng nhớ đến cái cách tiếp cận trong Biện giáo trường hợp tích lũy. However, cái bằng chứng khác nhau để nói lên cái ý, để nói về cái ý mình muốn chứng minh. But if a lawyer were trying to build a case for court to prove Jesus died out of these 5 sources, the fact that they disagree in small details would actually help the lawyers build a better case. Better case to argue for that Jesus has risen. Yes. Okay. Yeah. Exactly. Và giống như nếu như một luật sư bây giờ đang ở trước tòa án chẳng hạn và bênh vực cho ý tưởng rằng Chúa Giêsu đã thực sự sống lại từ trong kẻ chết, thì những cái chi tiết khác nhau trong các sự này lại là một lợi thế mà vị luật sư đó có thể sử dụng để củng cố cho cái quan điểm của mình. It may sound unlikely that this would actually help improve the credibility of the case, but the fact is that if the 5 sources in the gospel agreed about the order of the events in every detail, they could possibly be charged with having gotten together and gotten their stories straight instead of just writing what they remembered. Chúng ta nghe thì có vẻ tưởng như không phải là như vậy, thế nhưng mà nếu như tất cả 5 cái nguồn này ấy, đều rất là thống nhất với nhau về trình tự các sự kiện liên quan đến sự phục sinh của Chúa Giêsu, thì hoàn toàn có thể lúc bây giờ người ta lại có thể nói rằng là 5 cái nguồn này đã có cái sự thống nhất với nhau để đưa ra một cái câu chuyện hoàn hảo như thế. If a lawyer were to try to build a case out of this, his case would be weaker if the other lawyer could accuse his sources of collusion. Yeah. Và nếu như vị luật sư bây giờ muốn tranh luận cho cái việc là Chúa Giêsu đã thực sự sống lại từ trong kẻ chết, và trong trường hợp thì có cả 5 nguồn đều thống nhất với nhau hết tất cả mọi chi tiết, thì cái lý lẽ của vị luật sư này sẽ bị yếu hơn khi bị những cái người luật sư khác
cãi lại hết và cho rằng là như vậy là 5 nguồn này có cái sự thống nhất các thông tin, có cái tức là có cái sự bàn định với nhau để đưa ra cái thông tin thống nhất. Yep. So the fact is that if all of us were to witness some event, we would all remember individual details of that event in different ways. Tức là cái thực tế là nếu như bây giờ tất cả chúng ta đều chứng kiến một cái sự kiện nào đó xảy ra thì mỗi người chúng ta đều có thể có nhớ những cái chi tiết nhất định về cái sự kiện đó, mà đôi khi cũng trong những cái cách khác nhau. And this is exactly how these events are discussed in the Gospels. Và trong các sách福âm thì chúng ta thấy rằng các cái sự kiện được viết tới theo đúng cái cách như thế. Another point about the resurrection is that the tomb in which Jesus was laid was that of a well-known and actually a significant person in that community. Một điểm nữa trong cái phần tranh luận đây đó là cái mộ Chúa Giêsu đó là cũng là một cái địa điểm tương đối được nhiều người biết đến vào thời kỳ ấy, thời kỳ của Chúa Giêsu. So everyone knew where this tomb was, but yet everyone who checked agreed that the tomb was empty after the resurrection. Tất cả mọi người đều biết cái mộ đó ở đâu, nhưng tất cả mọi người đều đồng ý rằng cái ngôi mộ đó đã bị bỏ trống. One of the interesting things that, and this is more again of a cumulative case kind of point, but one of the interesting things that happens in the weeks following the crucifixion is the emergence of the Christian church. Một điều thú vị đó là chỉ vài tuần sau sự kiện phục sinh thì Hội Thánh Cơ Đốc đã xuất hiện. So the church begins almost immediately after the death and resurrection of Jesus, and the question becomes, what caused that explosion of belief, if not the resurrection? Như vậy Hội Thánh đã nhanh chóng xuất hiện sau cái sự kiện Chúa Giêsu bị đóng đinh, và có một câu hỏi đặt ra đó là cái điều gì đã khiến cho Hội Thánh xuất hiện nếu như Chúa Giêsu không phục sinh? Remember, the Gospels have a lot of facts that can be checked out by people who read the Gospels later. And one of the things they could check out is that the tomb that as we mentioned, was that of a prominent person, Joseph of Arimathea. Now, if someone were trying to make up a story that wasn't true about the resurrection of Jesus, they would not have suggested that his body was placed in such a prominent tomb. They would have made it somewhere that was harder to check out. Có một số những cái dữ kiện ở trong các sách福âm mà hoàn toàn người đọc lúc thời kỳ bây giờ có thể kiểm tra. Lấy ví dụ như cái ngôi mộ của Chúa, sách福âm nói rõ đó là ngôi mộ của Joseph người Arimathea. Và nếu như cái câu chuyện này chỉ là một câu chuyện bịa thì không có lý gì để cho những người viết lại nêu đích danh một cái địa điểm mà nhiều người có biết đến và có thể kiểm tra lại như thế. A detail like that could have easily been checked out, and if it weren't true, they could have disproved the validity of the Gospels quite easily by demonstrating that they had made up information about the tomb where Jesus was laid. Đấy, bởi vì những cái thông tin như vậy có thể kiểm chứng, cho nên là nếu mà những cái này là hoàn toàn chuyện bịa thì người ta cũng có thể dễ dàng để bác bỏ, để vạch trần cái chuyện này. If the Gospels had been written decades later, they would not have included details that were difficult to understand, because by then they would have only, like legends do, included general information that fit their theory. Và nếu như các sách phẩm mà được viết muộn ấy, thì có lẽ họ cũng sẽ không đưa ra những cái chi tiết như thế này, tại vì lại là khó hiểu đối với những người về sau. Tại vì như thế thì nó lại nghe giống như là những cái truyền thuyết và được thêm vào những chi tiết để làm cho nó đáng tin. But nevertheless, there are many puzzling details in the accounts of the resurrection, and one of them is in John 20, where Jesus tells Mary Magdalene, "Do not hold on to me, for I have not yet returned to the Father."
Mặc dù vậy có rất nhiều chi tiết kinh ngạc trong các sách phúc âm để cho thấy đáng tin. Ở một trong những chi tiết như vậy đó là trong Răng chương 20, khi mà Mary Magdalene, Chúa Giêsu nói với Mary rằng là đừng đụng đến ta bởi vì ta chưa trở về cùng cha. But the question is, why not? Why not hold on to Jesus? And it's difficult to understand, and the author who writes the account never explains it. Và cái câu hỏi là vì sao lại không được đụng đến Chúa Giêsu? Đây là một cái điều khó hiểu và tác giả cũng không giải thích là lý do vì sao không đụng đến Chúa. The fact that the Gospels contain this and many other puzzling details actually add to the credibility of the information. Và việc sách phúc âm này cũng như sách khác nó chứa những cái thông tin lạ như vậy, thông tin đáng gây kinh ngạc như vậy, lại giúp làm gia tăng cái tính đáng tin cậy của các sách phúc âm. Another event in the very early church that is difficult to explain is how Paul converted if he weren't really confronted by the risen Lord Christ. Một cái dữ kiện nữa cũng khiến cho Tân ước trở nên đáng tin cậy, đó là Phaolô đã cải đạo lại, đã trở về cùng với Chúa như thế nào nếu như mà Phaolô không được gặp Chúa Giêsu phục sinh. If someone who actually was so active in persecuting the church were to have some other explanation for having gone from being a persecutor to a preacher so quickly, there would have been someone else explain how that happened. But the truth is that the only thing that can really make sense of Paul's conversion is the truth of what he said happened, which was a conversation with the risen Lord. Một cái người mà đã từng tích cực bắt bớ đạo Chúa như vậy, bây giờ lại cải đạo, thì đó đòi hỏi một cái lý do giải thích là vì sao. Và cái lý do duy nhất có thể giải thích cái điều đó cũng chính là điều mà Phaolô đã đưa ra, đó là bởi vì ông đã được gặp Chúa phục sinh. Now, Joseph, we're running up against, so we've just crossed over 11 o'clock. You want to take one more break before we finish things up? Okay, yes. Okay. So 15 minutes again, or what works? Yeah, 15 minutes. Very good. All right, we'll see you in 15 minutes. Vâng, bây giờ chúng ta đến giờ rồi, chúng ta sẽ lại nghỉ giải lao 15 phút trước khi chúng ta đi tiếp. He feels that Jesus probably was just a faith healer, and that he somehow resuscitated. He wasn't really quite dead in the grave, but he managed to wake back up and escape the grave. And then everything else that's developed about Christianity was just his followers kind of making up stories about what happened. Người bố tin rằng là Chúa Giêsu có lẽ chỉ giống như là một cái người mà đã bị bất tỉnh thôi. Sau đó thì ngài đã tỉnh lại, không phải là bị chết. Thế còn tất cả những vấn đề khác là những cái điều mà các môn đồ của Chúa bịa ra thôi. One of the arguments that he makes is that the idea that Jesus was God was primarily the creation of Paul. I beg your pardon? The skeptical father also argues that he believes that it was Paul's idea to come up with a lot of the ideas about who Jesus was being part of God, and that people before that actually didn't believe the same thing at all. Người bố hoài nghi cũng cho rằng là cái ý tưởng là Chúa Giêsu vừa là con người lại vừa là Đức Chúa Trời nữa là cái ý tưởng của Phaolô mà thôi, còn những người trước đó không hề có cái ý tưởng giống như thế. And one of the things that the son answers him is by saying that early on in the Gospels, Jesus himself made statements that clearly indicated he believed he was one with the Father. Nhưng mà người con trả lời bằng cách nói rằng là trước đó trong các sách phúc âm thì Chúa Giêsu cũng đã nói những cái câu cho thấy rằng ngài tin rằng ngài là một với Cha.
He says things like, if you see me, you see the Father. Ngài nói những điều chẳng hạn như nếu các ngươi thấy ta, tức là thấy Cha. Honor me even as you honor the Father. Hoặc chẳng hạn là để tôn trọng ta, tôn trọng con như là tôn trọng Cha. I and the Father are one. Ta và Cha là một. He tells his disciples, believe in me. Ngài thúc giục các môn đồ là hãy tin tưởng ta. He said, he who believes in me believes in the Father who sent me. Cái người mà tin ta tức là tin vào Cha là đấng đã sai ta. He said, even in the Sermon on the Mount, which some skeptics think is just Jesus speaking as a humanist, he says things like, blessed are you when you are persecuted for my sake. Và thậm chí trong bài giảng trên núi, trong khi rất nhiều người chỉ trích cho rằng là Chúa Giêsu nói dạy cái bài giảng trên núi như là một con người thôi, thì trong bài giảng đó Chúa Giêsu cũng có nói rằng là nếu như các ngươi bị bắt bớ vì cớ ta. He says that even doubting Thomas, when he saw Jesus after the resurrection, cried out, my Lord and my God, and Jesus didn't correct him. Thậm chí Thomas hoài nghi sau khi Chúa Giêsu phục sinh đó thì cũng đã nói rằng là lạy Chúa là Đức Chúa Trời tôi, và Chúa Giêsu đã không sửa lại cái điều mà Thomas nói. So from the earliest phases of Christianity, we find Jesus being projected in the Gospels as fully divine. Như vậy thì ngay từ thời đầu Cơ Đốc giáo chúng ta thấy rằng Chúa Giêsu đã được trình bày ở trong các sách phúc âm như là đấng có thần tính trọn vẹn. It says that a mere 15 years after the death of Jesus, Paul wrote saying that Christians were those who worship Christ. Chỉ khoảng 15 năm sau sự chết của Chúa Giêsu thì Phaolô đã viết rằng cơ đốc nhân đó là những người mà thờ phượng đấng Christ. And in Philippians 2, he quotes a Christian hymn that had already been written, which bless you, let me see. He quotes a hymn that had already been established in church use, which said that Jesus was equal with God. Yeah. That was in Philippians 2. Trong Philip chương 2 chẳng hạn thì Phaolô đã trích dẫn một cái bài thánh ca phổ biến giữa các hội thánh Cơ Đốc thời kỳ bấy giờ. Ở trong bài thánh ca đó nói rằng là Chúa Giêsu ngài bình đẳng với Đức Chúa Cha. It's interesting that the Jews were such strong monotheists, and yet Jesus' time among them and the words that he said, the miracles he did, convinced them that there was actually the Trinity because Jesus was one with God. Yeah. Mặc dù chúng ta biết là Do Thái giáo là Do Thái rất mang tính chất độc thần, nhưng mà Chúa Giêsu và hẳn là những phép lạ Chúa Giêsu đã làm đã khiến cho những môn đồ của Chúa tin vào ba ngôi. Now, if Jesus was simply someone who swooned or fell unconscious on the cross and then resuscitated in the tomb and was able to climb out that way, he certainly would have later died again. Và nên Chúa Giêsu chỉ bất tỉnh trên thập tự giá và sau đó vào trong mộ thì lại được hồi tỉnh lại đó, và sau đó ra khỏi mộ thì hẳn là về sau đó Chúa Giêsu lại bị chết. However, and had he later died, the whole idea of his having been resurrected would have fallen apart. Và thì toàn bộ cái ý tưởng về việc Chúa Giêsu đã chết và sau đó đã phục sinh cũng sẽ hoàn toàn bị sụp đổ nếu không phải thực sự là như thế. So if you don't believe what the Gospels say about Jesus being ascending into heaven, you have to try to understand what happened to Jesus when the early church was getting started. Why did they hide him? Yeah. Và nếu như không đồng ý với cái ý tưởng của các sách phúc âm đưa ra, tức là Chúa Giêsu đã thăng thiên về trời, thì ở hội thánh thời kỳ đầu tiên, bạn chắc phải đề cập cái vấn đề là hội thánh thời kỳ đầu tiên đã làm gì với Chúa Giêsu, với xác của Chúa Giêsu? Có phải là họ giấu xác của Chúa đi không? Now, the Son does here grant that
it's difficult to understand everything there is to know about the incarnation. Điều người con nói ở đây đó là người con cũng nhìn nhận rằng là cũng không phải dễ để hiểu tất cả mọi điều về sự nhập thể của Chúa. He compares it, and many people have compared it to the newer model of understanding the nature of light. It's light is said to be both a wave and a particle. Vâng, và điều người con nói cũng giống như theo cách của nhiều người nói, đó là giống như khi chúng ta hiểu về bản chất của ánh sáng này. Ánh sáng thì vừa là sóng, lại vừa là hạt. So although it's difficult to understand how light can be both of these things at the same time, experiments can be done which show conclusively that light has both those characteristics. Mặc dù khó để hiểu tại sao ánh sáng lại vừa có bản chất sóng lại vừa có bản chất hạt, nhưng mà chúng ta thấy rằng có những cái thí nghiệm để xác chứng rằng là ánh sáng có cả hai cái tính chất đó. So it may be difficult to understand how Jesus was both God and man at the same time, but it's also difficult for us to understand how light is both waves and particles at the same time. Và đúng là khó hiểu về sao Chúa Giêsu lại vừa là thần vừa là nhân. Nhưng mà ngay trong cái hiện tượng là ánh sáng vừa là sóng vừa là hạt cũng còn là điều khó hiểu cơ mà. So one of the things that he contends here is that Jesus' divinity and his resurrection stand or fall together. Either he both was divine and resurrected, or he was neither. But that you have to have both those things together. Và người con nói rằng là hai cái sự kiện đó, hai cái thực tế đó là đi đôi với nhau, hoặc là có cả hai hoặc không có gì. Tức là cái thực tế về việc Chúa Giêsu vừa có thần tính với lại việc Chúa Giêsu đã phục sinh. Right. Now, an issue we discussed at the beginning of our time together today was, why does God make believing in him so challenging? Why didn't he just show himself with like riding in the clouds in the sky? Và người cha tiếp tục còn nói rằng tại sao Đức Chúa Trời lại làm cho cái việc tin vào Chúa trở nên thách thức khó như vậy? Tại sao Ngài không đơn giản hiện ra giống như là một đấng ngồi trên đám mây đi để cho dễ tin? He says that God seems to just tease us with evidence that's good enough to make us uncomfortable, but it never comes out directly and makes himself absolutely obvious. Và người cha nói rằng như là Đức Chúa Trời cho chúng ta những cái bằng chứng để cho thấy là buộc chúng ta phải tin, thế nhưng mà lại cũng không thể hiện ra một cách thật là rõ ràng, thật là tỏ tường. And you know, he also says it's challenging for him to believe not only just the resurrection, but all the other things that are hard to understand in the Bible, like a virgin getting pregnant, a whale swallowing a prophet, the Red Sea being parted, and all that sort of thing. Vâng, và tác giả nói rằng không chỉ cái chuyện là phục sinh của Chúa là khó tin, nhưng mà còn nhiều chuyện khác trong Kinh Thánh khó tin, ví dụ như là việc sinh ra bởi nữ đồng trinh, hay là chuyện một con cá nuốt nhà tiên tri, hay là chuyện rẽ đôi biển đỏ. So it seems like reasonable to him that God would just make himself absolutely obvious by showing himself to everyone in the world at the same time instead of making us wonder. Và tại sao Chúa không làm cho chúng ta dễ tin hơn bằng cách bày tỏ hiện ra chính Ngài cho tất cả mọi người đều cùng nhìn thấy, thay vì để cho chúng ta cứ phải băn khoăn, cứ phải phân vân như thế này. So one of the things that his son answers is that he does understand how difficult it is to believe when he finds out about some of the sad and terrible things that happen in the world. Người con trả lời bằng cách nói rằng là đúng là người con cũng đồng ý rằng là có những cái sự thách thức cho niềm tin, đặc biệt khi nhìn thấy khi chứng kiến một số những điều khủng khiếp ở trong thế giới này. And I can say that, as somebody that works in a children's hospital, I understand that, there's nothing worse
and sadder for anybody than to have to deal with the loss of a child. Vâng, và tôi trước đây tôi cũng làm trong bệnh viện nhi, và thực sự là một trong những điều khó khăn nhất mà một người phải chứng kiến đó là khi nhìn thấy một người mất con nhỏ của mình. So it's possible for us to get angry with God over such matters, but of course, even if we were to do that, it's not the kind of thing that would upset God, because there are many instances of other people in the scriptures who also got upset with him. Và đúng là khi mà phải chứng kiến những trường hợp như vậy có thể khiến cho chúng ta bực bội với Chúa, buồn phiền với Chúa. Và chúng ta thấy rằng trong Kinh Thánh cũng có những trường hợp có những con người bày tỏ cái sự buồn bực của họ với Chúa. One of the things that he says too is that some people mistake Christianity for a gigantic answer machine that can answer every question anyone has ever had about God, man, or the universe. Và người con cũng trả lời, cũng đưa ra một điều nữa, đó là nhiều người lầm tưởng rằng Cơ Đốc giáo đó là cái máy trả lời khổng lồ. Có bất kỳ một câu hỏi gì thì đều đưa ra câu trả lời hết. So, and one of the things I used to teach the Bible at schools, and sometimes I would get crazy questions that kids would answer or ask me. And one of the things I had to remind them is that after the first 11 chapters of Genesis, the Bible basically resolves itself into the story of a single family through many, many, many generations, developing into the nation of Israel. Vâng. Và giống như người cũng đã dạy Kinh Thánh ở trong nhà trường ấy, đôi khi tôi phải trả lời rất nhiều những cái câu hỏi mà trẻ con nó đặt ra, nhiều câu hỏi rất kỳ cục mà trẻ con đặt ra. Và nhiều khi tôi cũng phải nhắc lại cho các em rằng là sau 11 chương của Sáng Thế Ký thì Kinh Thánh thì tập trung chủ yếu vào một gia đình, rồi sau đó ra một dân tộc. The point of my saying that to these young students was to help them realize that the Bible doesn't presume to be an answer to every question that's ever been asked. It's really just information that God wants us to have so we can know His will and respond to it. Ý tôi muốn nói ở đây đó là thực ra thì Kinh Thánh cũng không phải là nhằm mục đích để trả lời cho tất cả những cái câu hỏi mà chúng ta có thể có, mà Kinh Thánh đặc biệt chỉ nhấn mạnh đến cái việc cái mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời và làm sao để khôi phục cái mối quan hệ ấy. Now the author moves from that point to pointing out a number of times when God did actually make himself absolutely obvious to everybody, and he still didn't get the loving response that he would have wanted. For instance, when the Father spoke from heaven and said, "This is my beloved Son," some of the people said, "I think it just thundered." Tác giả chuyển sang và nói rằng cũng có một số những lần ở trong Kinh Thánh khi mà Đức Chúa Trời đã bày tỏ một cách rất rõ ràng với loài người, nhưng mà Ngài vẫn không nhận được cái sự đáp ứng yêu thương từ phía loài người như là chúng ta tưởng. Lấy ví dụ khi Đức Chúa Trời nói này là con yêu dấu của ta đó, đẹp tòng ta mọi đường, thì chúng ta thấy rằng những người nghe câu đó, một số người lại đáp lại rằng là đó là tiếng sấm. For instance, one can think of the Roman soldiers who were there to witness what God did in rolling the stone away and allowing Jesus to be resurrected. Yet those guards who witnessed it didn't necessarily join the Christian movement, but they instead joined with the religious leaders' conspiracy to cover up what happened and took money. Hoặc lấy ví dụ như là những người lính thức canh mộ đó, họ biết là Chúa Giêsu phục sinh và chúng ta tưởng rằng họ sẽ gia nhập với lại các môn đồ, nhưng mà ngược lại họ lại đứng về phía những cái người lãnh đạo tôn giáo để rồi cùng đưa ra một cái giả thuyết hoặc bác bỏ cái sự kiện Chúa Giêsu phục sinh, và họ lấy tiền, họ làm điều đó vì tiền. Yes, the Old Testament contains a lot of examples of the same kind of thing. You could say God tried the direct approach, but people rejected him. You know, for instance, he sent the plagues on Egypt to free the Israelites, but they soon doubted him again.
Và trong Cựu Ước cũng có nhiều những trường hợp như vậy, khi mà Đức Trời can thiệp một cách trực tiếp đấy, nhưng mà vẫn không, chúng ta thấy rằng vẫn không nhận được cái sự đáp ứng tốt từ phía loài người. Lấy ví dụ như là khi tai vạ giáng trên xứ Ai Cập và Ngài đã giữ dân Israel ấy, vậy mà sau đó không bao lâu thì dân Israel lại bắt đầu nghi ngờ Ngài. He sent them food straight from heaven, the manna, and yet they still rebelled and got tired of it. Ngài cho mana rơi xuống từ trời để nuôi họ, nhưng chúng ta thấy rằng họ vẫn cứ sau đó họ lại vẫn cứ cố gắng đi thu lượm để tích trữ mana vào ngày Sa-bát. He led them continuously by a cloud in the daytime and fire in the nighttime, but people still questioned him. Ngài liên tục dẫn dắt họ bằng đám trụ mây trụ lửa, nhưng mà con người vẫn cứ liên tục hoài nghi. He gave them directly more than 600 laws, and yet they failed to follow those, and they broke every one of those rules. Ngài cho họ hơn 600 điều luật đó, nhưng họ cũng liên tục vi phạm những cái luật lệ của Ngài. So the point is that big events rarely have a lasting impact on people's belief. Cái ý tưởng ở đây, can you repeat that idea? Last one. That the impression that giant miracles have it never lasts for very long. Yeah. Cho nên là cái cảm tưởng của chúng ta rằng những phép lạ lớn thì sẽ dẫn đến đức tin, thực tế lại cho thấy rằng là cái niềm tin đó cũng kéo dài không bao lâu. And so one of the things about miracles is that if you need miracles to keep your faith alive, you're going to need a constant, steady supply. Yeah. Cho nên một trong những cái điểm cần lưu ý ở đây đó là nếu như bạn cần phép lạ để duy trì đức tin ấy, thì bạn cần phải liên tục có phép lạ. And if there were to be a cloud in the sky where God had written "I am real," there would be more than one way to explain it, and you would have every different kind of explanation. It would either be called a hoax or a demon or hallucination or just a one in a million cloud formation. Yeah. Nên kể cả bây giờ có cái dòng chữ ở trên trời rằng là ta là đấng có thật, ta là đấng hiện hữu đi nữa, thì lại cũng sẽ có rất nhiều những cái lời giải thích mà loài người có thể đưa ra. Lấy ví dụ như là sự va chạm của những đám mây, kết quả trùng hợp ngẫu nhiên thế nào đó. Tóm lại là con người lại cũng có thể đưa ra những cái cách giải thích khác nhau cho điều đó. And you remember that there were events where actually he judged the people by allowing the earth to open up and swallow them. And those kind of events temporarily got people to cooperate, but they didn't create the love that God wants. Yeah. Và có những cái sự kiện chẳng hạn như Chúa đã khiến cho đất há miệng ra và nuốt những cái người phản nghịch, và cũng đã tạo được cái sự hưởng ứng của con người trong một giai đoạn nhất định, nhưng mà nó không tạo nên cái sự đáp ứng yêu thương là điều mà Đức Chúa Trời mong muốn. Love is only possible if it's chosen and it's free, and it has to be from the heart without some sort of external motivation making it happen. Vâng, và chúng ta thấy rằng là cái mối quan hệ ở đây Chúa mong muốn đó là mối quan hệ tự do, xuất phát từ tấm lòng chứ không phải do áp lực ở bên ngoài. So, you know, what God seems to have done in light of this is to take a middle of the road program so that he's present enough so that those who want to experience him can, but he's absent enough so that those who don't want to experience him aren't forced to. Và có vẻ như Đức Chúa Trời chọn cái con đường dung ở đây, là Ngài đưa ra đủ bằng chứng để cho những người mà muốn tin Ngài có thể tin Ngài, nhưng đồng thời cũng Ngài cũng ẩn giấu đủ để những cái người mà không muốn tin Ngài thì cũng vẫn có thể không bị ép phải tin Ngài. So God seems obvious enough so that those that want to see him can, but he's also hidden enough so that those who don't want to see him can avoid him. Yeah. Cho nên là Đức Chúa Trời có vẻ như cũng
rõ ràng đến mức là những người mà muốn tin Ngài thì có thể tin Ngài, nhưng đồng thời cũng giấu kín đến mức là những cái người mà không muốn tin Ngài thì vẫn không buộc phải làm. Pascal said that God gives enough light to enlighten the elect and enough darkness to blind the reprobate. Giống như là Đức Chúa Trời ban cho đủ ánh sáng để đủ soi sáng cho những người được chọn, những người muốn lựa chọn, cũng như là nhưng mà cũng đủ bóng tối để những cái người mà muốn khước từ vẫn có thể khước từ. The fact is there's a whole lot of information out there that supports the idea of faith, but there's still faith needed to accept it, and that allows us to have room to love because we are choosing to accept it instead of having so much evidence that it's like a coerced decision that makes it a necessary evil, so to speak. Và chúng ta thấy rằng đó, cái lượng thông tin là đủ để chúng ta, nếu khi chúng ta muốn tin thì chúng ta có thể tin. Đấy, nhưng mà nó cũng không, nhưng mà vẫn có một cái sự thiếu nhất định để cho cái sự lựa chọn của chúng ta là sự lựa chọn tình nguyện, không phải bị áp đặt. And so, even as important as these issues are, questions about a talking serpent who deceived a woman, a giant fish swallowing a man, the sea that parted, that's not the central issue. The central issue every person has to answer is they're recognizing their need for a Savior, Jesus. Cho nên mặc dù những cái vấn đề như là sự chịu khổ rồi đau khổ vân vân, rồi tàn sát vân vân, cũng là những vấn đề, những câu hỏi lớn, nhưng mà cái vấn đề lớn nhất mà mỗi con người lại cần phải trả lời đó là có nhìn thấy cái nhu cầu của chính cá nhân mình về một cứu Chúa hay không. Now that's the argument that the Son makes, but the Father comes back with another accusation. Really, he says that he can't suspend judgment on some stories of the Bible. He says Christianity needs to either stand or fall as a whole. Và đó là một số lý do mà người con đưa ra, nhưng người bố có vẻ như vẫn chưa được thuyết phục, và người bố nói rằng là tức là can you repeat the idea of the father, the accusation of the father? Yes, okay. Yeah, he said that, you know, the Bible includes a lot of stories that are difficult to understand, like the one that says, you know, in early Genesis, that the serpent talked, that a man was swallowed by a whale, that an axe head floated, the giant sea parted, that a man grew stronger the longer his hair became. And so what he says is, I can't accept just the parts that are more easy to understand, like the life and resurrection of Jesus. He says it has to stand or fall for me as a whole. Người bố nói rằng là mặc dù là có một số những chuyện có thể tin được ở trong Kinh Thánh như vậy, nhưng mà Kinh Thánh vẫn chứa những cái điều mà rất khó tin. Ví dụ như con rắn biết nói, ví dụ như là đấy cá nuốt người, rồi vân vân, một số những cái điều khác nữa. Và người bố nói rằng là trên Cơ Đốc giáo là hoặc là đứng vững hoặc là sẽ bị sụp đổ, như là một cái tổng thể như thế, chứ không phải chỉ có một vài phần dễ tiếp nhận mà chúng ta vì thế mà chúng ta tiếp nhận được. And his son answers that he wants to isolate Jesus as the one who stands or falls on his own. He said, we're going to find out the truth about Jesus, and then we'll judge the rest of the Bible in the light of the truth of Jesus. Người con thì nói rằng là chúng ta đặc biệt có thể xem xét những cái sự thật liên quan đến Chúa Giêsu, liên quan đến sự phục sinh của Chúa Giêsu, và nhấn mạnh về cái chân lý về Chúa Giêsu. So he says he kept coming back in his own days of skepticism in college. He says he kept coming back to a belief that the Bible is God's word, not because he could explain all the problems, but because that belief is consistent with the belief that Jesus is God in human form. Yeah. Và người So con
he believed the Bible because he believed in Jesus, not the other way around. Yeah. Quay trở lại cái ý tưởng mà ngày hôm qua chúng ta có nói tới đó, tức là vì người con có thể tin vào Kinh Thánh, tại vì Kinh Thánh có cái sự nhất quán đặc biệt liên quan đến Chúa Giêsu, sự phục sinh của Chúa Giêsu. Và cái ý tưởng mà ngày hôm qua người con nhấn mạnh đó là người con tin Kinh Thánh bởi vì tin vào Chúa Giêsu, chứ không phải là ngược lại. One of the things that we have to remember is that the Bible that Jesus read and believed in was what we call the Old Testament. Một điều chúng ta cũng cần phải nói tới đó là cuốn Kinh Thánh mà Chúa Giêsu đọc và tin, đó chính là cuốn Cựu Ước, cuốn mà chúng ta gọi là Kinh Cựu Ước. And so, since Jesus looked on the Bible as having so much credibility, how can we, the author says here, question him on that central part of his theology? If we call Jesus Lord, how can we question him on whether or not he was right about the credibility of the Old Testament? Và bởi vì chúng ta biết rằng là đối với Chúa Giêsu thì Kinh Thánh có một cái trọng lượng như vậy. Thế cho nên nếu mà chúng ta đã gọi Chúa Giêsu là Chúa thì vì sao chúng ta lại đặt câu hỏi về niềm tin đối với Kinh Thánh, trong khi chính Chúa tin Kinh Thánh và chúng ta gọi Chúa Giêsu là Chúa thì chúng ta cũng cần tin Kinh Thánh giống như Chúa. So he says there may be many things in the Bible I don't understand, but nevertheless, because I'm convinced that Jesus was who he said he was, I am not going to exalt my own reasoning above his authority. Yeah. Và người con nói rằng là mặc dù cũng có nhiều điều trong Kinh Thánh mà con cảm thấy khó hiểu, thế nhưng mà vì con tin vào Chúa Giêsu và những gì mà Ngài nói và Ngài làm, tin rằng Ngài chính như là Ngài đã nói, thì con sẽ không đặt cái khả năng lý trí của con cao hơn cái thẩm quyền của Chúa Giêsu. And that's a central point, I think, that is relevant to me as well, that I respect the Bible in part because Jesus respected the Bible. And so và đây mà mang tính chất trọng tâm với chính cá nhân tôi nữa, tại vì cá nhân tôi thấy rằng là tôi cũng tôn trọng Kinh Thánh, một phần là bởi vì chính Chúa Giêsu đã tôn trọng Kinh Thánh. And I think that's a strong enough point that I'd like to just finish our class tonight on that point, and we'll pick up the argument tomorrow. Vâng, và đây là một cái điểm mạnh và tôi cũng muốn kết thúc lớp học của chúng ta ngày hôm nay ở cái điểm đó, và chúng ta sẽ ngày mai chúng ta sẽ đi tiếp những phần còn lại. All right. Hey, thank you so much, Joseph, for all your wonderful help with the translation, and my blessings to you and to every member of the class. I look forward to seeing you tomorrow. Yeah. Cảm ơn các bạn rất là nhiều vì ngày hôm nay, và tôi cũng mong đợi đến lớp học ngày mai. Okay. Thank you so much. Have a good rest. Thank you very much. I hope that we'll see you all again soon. I hope that you can sleep well after a happy class. Amen. That will be a good thing for me, I promise you. Okay. Good. Have a good rest. All right. Good. God bless. Okay. Bye bye. Yeah. Xin chúc bạn phước. Thầy giáo lời chúc phước. Amen. Chào thầy. Giúp Amen. Chúa. Hallelujah.